Khác biệt cho mọi người. Bên tay phải mình đây, đấy, xanh xanh này, đấy là Việt Nam. Bên tay trái này, Trung Quốc. Người Việt mình có một cái quan điểm là kỳ thị người Trung Quốc. Cái đó là có nghĩa là họ rất e dè, họ thậm chí là rất e dè những cái món hàng mà từ Trung Quốc mang về Việt Nam. Quý vị khán giả thân mến, chào mừng mọi người đến với kênh của Vương Linh Vlog. Hiện tại Linh đang đứng trên một tòa khách sạn cao nhất của khu vực thành phố Đông Hưng thuộc Phòng Thành Cảng, Quảng Tây, Trung Quốc. Và ngay phía bên kia thôi thì là thành phố Móng Cái của Quảng Ninh, Việt Nam. Hôm nay Linh muốn lên cái vị trí cao nhất này để có thể ngắm nhìn cả hai thành phố biên giới để xem là có cái điều gì nó khác biệt, có cái điều gì nó đặc biệt hay không. Bây giờ để chúng ta bắt đầu đi ra phía đằng sau lưng Linh nhé, để chúng ta xem ở khu vực này trước. Đây, mời các bạn đi theo mình. Đây rồi. Đây là cái khách sạn Ramanda. Khách sạn Ramanda ở ngay khu vực cửa khẩu của thành phố Đông Hưng. Khi mà chúng ta đi từ biên giới phía bên Việt Nam qua cửa khẩu Móng Cái này, sau đó đến cửa khẩu Đông Hưng thì chúng ta sẽ thấy cái tòa khách sạn cao nhất này. Đó, ngay ở cái khu vực cửa khẩu thôi. Đây, phía đằng trước Linh đây rồi. Bên này chính là thành phố Đông Hưng của Phòng Thành Quảng Tây, Trung Quốc. Khủng khiếp chưa mọi người? Đó, ở ngay sát Việt Nam của chúng ta đấy. Đây là những ngôi nhà, những cái tòa nhà quang cảnh của một cái thành phố cấp huyện của Trung Quốc. Và ở ngay sát với đất nước Việt Nam của chúng ta, sát với Móng Cái, Quảng Ninh của Việt Nam. Xa xa kia chính là con sông Ca Long, một con sông biên giới của hai quốc gia. Để mà qua bên này thì hai bên qua lại với nhau thì chỉ qua một cái cây cầu gọi là cầu Ca Long thôi. Đó, cầu Bắc Luân 1, cầu Bắc Luân 1 thì đúng hơn. Và kia, đây chính là một cái khu vực có cái khuôn viên họ xây theo cái lối kiến trúc là nó một cái vòm tròn ấy, có thể là bởi vì là ở bên Trung Quốc này thì người ta rất là chú trọng liên quan đến những vấn đề mà phong thủy ấy. Đó, quá là khủng khiếp đúng không mọi người? Những cái tòa nhà rất là cao. Đó, đấy đều là những cái tòa chung cư. Ở Đông Hưng này thì họ xây dựng rất là nhiều chung cư, và đa phần đấy thì từ chung cư cho đến nhà cửa của họ thì đều khá cũ, bởi vì cái thành phố này thì họ bắt đầu cho xây dựng những cái chung cư này nhiều nhất là ở cái giai đoạn khoảng tầm khoảng 10 năm đổ về trước. Họ xây dựng rất là nhiều như vậy để mà thu hút những cái người dân của đất nước họ từ những cái vùng xa xôi về tập trung phát triển kinh tế địa phương tại đây. Tuy nhiên ấy, là cái lượng chung cư theo như những gì mà mình đi lại và đi quanh thành phố của họ thì mình nhận thấy rằng là nó cũng không quá là gọi là lấp đầy phòng đâu. Có nghĩa là có rất là nhiều những cái căn chung cư thì vẫn bị bỏ hoang đó, hoặc là nó không lấp đầy ấy. Có nghĩa là những cái phòng thừa, phòng trống ấy còn rất là nhiều. Ở đây thì sẽ có một cái ống nhòm để chúng ta có thể nhìn thành phố này. Nhưng mà có vẻ như là đúng rồi, chúng ta cần phải đút tiền hoặc là quét mã vào đây thì mới có thể ngắm nhìn được. Đây này, họ ghi một cái lưu niệm biên giới Trung Quốc Việt Nam này, và có hai cái lá cờ Trung Quốc và Việt Nam. Nếu mà hai đất nước mà cứ hòa bình được thì ổn định, phát triển được thì mãi mãi thì tốt, đúng không? Đây, nhìn con sông này. Đó, khác biệt cho mọi người. Bên tay phải mình đây, đấy, xanh xanh này, đấy là Việt Nam. Bên tay trái này, Trung Quốc. Quá là khác biệt luôn đúng không? Nhìn bên mình đi, rất là ít những cái tòa nhà cao tầng kiểu họ. Nhưng mà bên mình được cái là có nhiều cây xanh hơn, đúng không? Đây này, đó, rất là nhiều cây xanh. Và thỉnh thoảng thì chúng ta sẽ nhìn thấy là những cái chỗ kiểu như kia kìa. Đâu nhỉ? Trên này nhìn hơi khó. Kia là những cái điểm mà gọi là của biên phòng Việt Nam. Người ta gọi là ở đó để mà người ta có thể kiểm soát được những cái khu vực mà nhạy cảm kiểu biên giới như này này. Đó, bên họ thì xây dựng những cái hàng rào thép gai rất là cao. Mình đi lại thì nếu mà bên dưới mà mình nhìn ấy, nó phải khoảng 3 đến 4 mét. 3 đến 4 mét, đấy là chỉ tính cái mặt phía bên trên thôi. Còn cả những cái bờ kè bên dưới nữa thì nó lại càng cao. Nói chung là rất là cao, không thể nào mà đi qua được theo cái kiểu mà trèo tường đâu. Đó, đúng là thật sự là quá là khác biệt luôn. Một bên thì toàn là cây cối, còn một bên thì toàn là những tòa nhà. Đấy, rất là nhiều những tòa cao tầng. Kia là một cái khách sạn có vẻ khá là mới của họ này.
Đấy, kia kìa, đó. Và ngoài kia nữa. Đấy, hai tòa này có vẻ là khá là mới. Thành phố Đông Hưng này thì mình đã đến đó, sang đó rất là nhiều lần rồi. Mình cũng quay rất là nhiều những cái video ở bên thành phố này. Tuy nhiên là mình cũng chưa đi hết được cái thành phố này đâu. Mình cũng chỉ đi loanh quanh, gọi là một cái góc của thành phố thôi. Nhìn những cái kiến trúc của họ hay chưa? Nhìn ở trên này thì nó có vẻ là ít cây xanh, nhưng mà thực tế là khi mà mình đi đường ấy, thì mình sẽ thấy là đường phố của họ cũng rất là nhiều những loại cây cao. Họ trồng cây cũng rất là cao và đường phố thì rộng rãi, xanh sạch đẹp. Bây giờ mình sẽ hướng lên trên này một tí nữa để xem góc bên này trước. Đấy, Vương Khang. Hello các anh. Đấy. Cái chỗ này thì cái hơi cao cho nên là mình cũng hơi khó nhìn. Có lẽ là lát nữa mình xuống kia. Bên này là bên Việt Nam. Đây, từ từ nhé, để mình bước ra ngoài này nhìn cho nó rõ hơn. Đây là cái điểm gọi là tầng thứ 35 của tòa khách sạn này. Cũng chính là cái tầng cao nhất ở đây luôn. Để mình sang xem góc bên này nữa đã. Khi mà lên đây thì mọi người sẽ mất tiền vé. Nếu như mà mọi người không ngủ tại khách sạn ấy, thì là mọi người sẽ mất khoảng 30 tệ để mua cái vé lên cái khu vực này. Còn nếu mà ngủ tại khách sạn thì người ta sẽ cho mình lên miễn phí. Mình nói thêm về cái khu vực này đã. Đây, kia gọi là tòa tháp Văn Xương. Và cái khu vực kia kìa có một cái đài tưởng niệm liệt sĩ của Trung Quốc. Đó. Tháp Văn Xương đấy là một cái ngôi tháp nó tượng trưng cho cái việc là học hành ấy, học vấn ấy. Có nghĩa là người ta đến đấy thì người ta cầu mong những cái gì mà liên quan đến học vấn, đến công danh sự nghiệp ấy. Đó cũng là một cái điểm du lịch mà khi mà khách du lịch của Việt Nam chúng ta sang ấy thì sẽ hay đến cái khu vực này này. Đó, tòa tháp Văn Xương này với cái khu đền kia, với cả cái đoạn mà nhiều cây xanh này. Đó, đấy là gọi là công viên hữu nghị quốc gia Trung Việt. Đấy, thì là mọi người sẽ thường đến đây để mà chụp những cái tấm hình lưu niệm. Và cảnh thì cũng rất là đẹp, nó nhiều cây xanh ấy, rất là mát mẻ. Ở phía ngoài kia có một cái sân vận động của Đông Hưng, xa ngoài kia kìa, ở gần những cái tòa nhà chung cư cao tầng á. Thực ra nhìn ở đây thì nó hơi khó, nhìn trong video thì hơi khó. Ở xa ngoài kia thì hình như là ở đây mình còn có thể nhìn thấy cái đâu nhỉ? Cái ga cao tốc, đường sắt cao tốc của họ. Lại ở góc kia cơ, góc trên kia. Đó. Cái đường sắt cao tốc, cái hệ thống nhà ga đường sắt cao tốc của Đông Hưng này thì bắt đầu cho vào hoạt động là từ năm vừa rồi ấy, tháng 12 năm 2023, và đã kết nối cái thành phố Đông Hưng này với hệ thống đường sắt cao tốc lớn nhất thế giới của Trung Quốc, 42.000 km tính đến hiện tại. Và dự kiến là đến khoảng năm 2030 thì là họ dự kiến là sẽ đạt với cái khoảng cách chiều dài của đường sắt cao tốc của họ là đến 70.000 km, vượt rất xa so với cái đất nước thứ hai về đường sắt cao tốc. Quá là khác biệt luôn. Một bên thì toàn là những cái tòa nhà cao tầng và cũ kỹ, còn một bên thì lại rất là nhiều cây xanh là bên Việt Nam của chúng ta. Bây giờ thì mình sẽ bước sang phía bên này để là ngắm nhìn Việt Nam, để xem là cái sự khác biệt nó đến đâu. Mình thì đi nhiều rồi cho nên là những cái sự khác biệt thì có thể là sẽ không rõ như cái việc là mọi người mới xem cái clip này lần đầu, hay là mọi người chưa từng xem những cái video của mình thôi. Đây là khu vực thành phố Móng Cái của chúng ta đây, toàn cảnh thành phố Móng Cái. Cái khu vực này thì chính là cái cửa khẩu Bắc Luân 1, đó, cửa khẩu quốc tế Bắc Luân 1 của Móng Cái. Nên chúng ta sẽ làm những cái thủ tục liên quan ở trong này, sau đó thì bước qua cái cây cầu này, đó, bước qua cái cầu Bắc Luân này thì chúng ta sẽ bước đến cái khu vực là làm cái thủ tục ở hải quan ở bên này. Đó, thì sau đó thì sang bên Đông Hưng này. Còn kia mới chính là cây cầu Ca Long nha. Đó. Còn xa hơn nữa là cây cầu Hòa Bình.
Đấy, Móng Cái thì cũng có một cái tòa nhà khách sạn kia cao cao kìa, 25 tầng. Đó, tòa này gọi là tòa 25 tầng. Còn bên này, cái tòa mình đang đứng đây là tòa 35 tầng. Cái khu vực này là cũng là một cái trung tâm của gọi là, tóm lại là ngày xưa người ta xây dựng lên là chắc là cũng để làm những trung tâm thương mại kiểu như vậy. Nhưng mà mình thấy là đợt này có vẻ là hơi buồn, kinh tế điều hưu quá. Con sông này hôm nay khá là cạn nước. Con sông hôm nay khá là cạn nước. Và bây giờ thời tiết đang rất là nắng, mặc dù là mới có khoảng 9 giờ buổi sáng thôi. Đây, bên mình thì còn rất là nhiều những cái quỹ đất trống và một màu xanh, đúng không? Một màu xanh là cây, toàn cây với cây thôi. Còn những cái nhà cửa thì tập trung ở bên này này và bên này thì mới hơn. Bên này, đây gọi là bên phường Ca Long của Móng Cái, bên này này. Đấy, bên này thì hầu như là rất là nhiều những cái ngôi nhà biệt thự rất là đẹp luôn. Kia có gọi là chùa này. Ngôi chùa gì nhỉ? Ngôi chùa gì mình tự dưng mình quên mất tên rồi. Lát nữa mình nhớ thì mình sẽ nói. Và cạnh ngôi chùa thôi thì có casino, cũng là khách sạn Hồng Vận. Đó, kia kìa. Rất là nhiều những cái vị khách Trung Quốc sang Việt Nam để đánh bài ấy, ở cái khu vực casino kia kìa, để chơi những trò chơi trong casino. Và chỉ có khách Trung Quốc mới được chơi thôi mọi người nhé. Khách Việt Nam chúng ta thì sẽ không được vào chơi đâu. Vào ở thì được, ở khách sạn thì được. Nhưng mà vào chơi casino thì chỉ dành cho khách Trung Quốc thôi, khách quốc tế thôi. Và xem còn có điều gì không nhỉ? Để mình xem nào. Xa nào. Đấy, mọi người thấy thành phố Móng Cái như nào? Có phát triển không? Theo cảm nhận cá nhân của mình ấy, thì trước tiên là về nhà cửa ấy, thì nhà cửa bên Việt Nam sẽ xây theo cái lối kiến trúc nó hiện đại hơn, trông nó sẽ đẹp hơn. Nhiều nhà thì còn rất là hơi hướng của châu Âu nữa, nhất là cái khu vực mà bên Ca Long kia. Bởi vì là những người ở đây thì họ ở biên giới, họ có cơ hội làm việc giao thương giữa hai quốc gia từ ngày xưa, cho nên là rất là nhiều người giàu luôn. Móng Cái này thực sự là mình không phải người ở Móng Cái, mình không phải người gốc Móng Cái, nhưng mà mình sống tại Móng Cái và mình biết được rằng là ở đây có rất là nhiều người giàu. Chủ yếu là họ nhờ cái việc là giao thương giữa hai quốc gia ấy, mà trở nên giàu có. Nhà bên kia đẹp lắm, phải nói là có rất là nhiều nhà biệt thự rất là đẹp luôn. Nhưng mà ở đây hơi xa nhỉ. Lát nữa mình sẽ bước sang cái góc bên kia để quay kỹ hơn. Để mình tạm thời mình bước lên trên này. Hôm nay mình đi theo bạn Vương Khang, một người em cũng làm những cái video về chủ đề của Trung Quốc. Và thêm một vài người khách hàng của mình nữa. Khách hàng đi du lịch ở bên này ấy, thì là mọi người đang ngủ ở trong tòa khách sạn, cho nên là mình lên trước thì mình tiện thì mình lên đây quay phim cho mọi người xem. Bên này thì lúc nãy mình đã quay rồi. Để xem Móng Cái mình còn có điều gì để nói không. Hiện tại trời đang rất là nắng. Ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy cái mũi Sa Vĩ ngoài kia, nhưng mà xa lắm. Mọi người nhìn trên này thì sẽ không nhận ra đâu. Rồi bây giờ mình sẽ sang cái hướng bên kia nhé, để xem là những cái ngôi nhà biệt thự của Việt Nam. Nhìn ở trên này xem có thấy không nào. Cái tòa khách sạn này thì được coi là cái tòa khách sạn mà có cái chi phí ở lại qua đêm ấy, thì là thuộc diện là đắt nhất ở cái thành phố Đông Hưng này rồi. Thì nó khoảng 500 tệ, 400 đến 500 tệ một đêm, thì tương đương với khoảng là 1.700.000, 1.800.000. Kia là những cái đấy, khu vực kia kìa. Khu vực kia thì có rất là nhiều những ngôi nhà biệt thự đẹp của Việt Nam của chúng ta. Khu vực ngoài kia nhá mọi người nhá. Khu này thì mới hơn bên này. Mới hơn bên này. Bên này như kiểu là thành phố cũ ấy. Xong bên này thì người ta quy hoạch xong người ta phát triển sang bên này ấy. Đó. Nhà bên Việt Nam thì mới hơn, đẹp hơn. Còn nhà bên Trung Quốc thì cũ hơn, nhưng mà lại nhiều nhà hơn và nhiều chung cư hơn. Đó. Đất của bên Việt Nam thì cũng đắt hơn, còn đất bên Trung Quốc này thì cũng rẻ hơn. Thuê phòng ở bên Việt Nam thì cũng đắt hơn, nhưng mà thuê phòng ở bên Trung Quốc thì rất là rẻ. Thuê phòng khách sạn ở bên Trung Quốc ấy, nếu không phải là cái khách sạn này ấy, thì có rất là nhiều những khách sạn loại 100 tệ, 200 tệ, có nghĩa là tương đương với khoảng là 360, 370.
mà còn rẻ hơn thì khoảng 60 tệ cũng có mọi người ạ. 60 tệ thì nó chỉ tương đương với khoảng là 210 nghìn tiền Việt Nam thôi. Thì đã có những cái căn phòng khách sạn có thể coi là đẹp và sạch sẽ rồi, chứ không nhất thiết phải ở những cái khách sạn mà như kiểu là mình đang đứng ở đây đâu. Đó, khách sạn mình đang đứng ở đây là dành cho những người gọi là có tiền rồi thì mọi người mới đến đây thôi. Đó, ví dụ như là mấy anh chị khách hàng của mình đây, thì tối hôm qua mọi người ngủ đây. Mọi người thì vừa có một chuyến đi Mỹ về, và đợt này sang đây là muốn mình dẫn mọi người đi chơi tự túc ở khu vực thành phố Đông Hưng này, chứ không phải đi theo kiểu là đi theo tour. Đi theo tour thì sẽ đi theo một cái lịch trình nó khá là dày đặc đấy, với cả là sẽ bị đi nhiều đến những cái điểm mà mua hàng đó. Còn đi tự túc thì thích đi đâu thì đi thôi, mọi người muốn đi đâu thì đi. Thì mấy anh chị này đi những cái khu vực ở thành phố trên thế giới chán rồi, thế đợt này mọi người chỉ muốn đi nông thôn thôi. Hôm nay thì lát nữa mình sẽ dẫn mọi người đi cái khu vực nông thôn Trung Quốc, và đi cái khu vực người Kinh của Trung Quốc, những người có nguồn gốc ngày xưa là từ Việt Nam di cư đó đến đó. Rất là đẹp đúng không? Đấy, đây là quang cảnh của thành phố. Đấy, chia cách nhau bởi dòng sông Ca Long. Đó, chỉ như vậy thôi mà cũng khá là khác biệt rồi đấy. Đúng là về quy hoạch, về đường xá hay là về những cái khác thì có thể khác nhau, nhưng mà thật sự là về tính cách của con người, nhất là những cái khu vực ở biên giới ấy, với cả là văn hóa ấy, thì mình thực sự là mình thấy có rất là nhiều điểm tương đồng với nhau, bởi vì mình liên tục qua lại giữa hai thành phố này, cho nên là mình cảm nhận được là cái văn hóa và cái tính cách của con người ấy, nó không có quá nhiều điểm khác biệt đâu. Những cái người dân Trung Quốc họ cũng thật thà chất phác như những cái người dân Việt Nam của mình thôi, chứ không gọi là có cái gì nó quá là nó quá là khủng khiếp như là những cái gì mà mọi người hay xem trên truyền thông đâu. Đó, đây là cái khu vực đường phố này. Cái khu này gọi là có thể coi là gọi phố Việt, bởi vì cái con phố này bán rất là nhiều những cái sản phẩm của Việt Nam ở trên đất Đông Hưng của Trung Quốc. Và hàng ngày sẽ có rất là nhiều những cái du khách của Trung Quốc đến đây, nhất là vào dịp cuối tuần hoặc là vào những cái khung giờ buổi chiều ấy, khi mà trời nó đã mát mẻ hơn ấy. Còn hiện tại thì mình thấy khá là vắng, bởi vì là bây giờ nó đang giữa buổi sáng, mới chỉ khoảng hơn 9 giờ một chút thôi, mà trời thì cũng đang rất là nắng. Đó, cái khu vực mà khách du lịch Việt Nam chúng ta đây sẽ đến đây chơi rất là đông đây. Đó, khu này với cả là ở một cái khu gọi là bán những cái đồ những cái ví dụ như là những cái cửa hàng trà sữa này, những cửa hàng lẩu này, những cái món đặc sản của Trung Quốc ấy. Đấy, ví dụ như là lẩu Tứ Xuyên, lẩu dê khô hay là lẩu sữa chẳng hạn. Đó. Đấy. Việt Nam chúng ta đây. Việt Nam chúng ta thì thành phố Móng Cái cũng là một thành phố rất là phát triển. Thành phố Móng Cái thì thuộc Quảng Ninh mà. Quảng Ninh là một cái tỉnh thành có GDP cao, cũng thuộc top đầu của cả nước rồi. Và là một gọi là Móng Cái thì mặc dù chỉ là một cái thành phố nhỏ thôi, từ thành phố nhỏ thôi, nhưng mà theo cảm nhận cá nhân của mình thì cũng rất là phát triển. Mặc dù là sau những cái năm dịch này thì có vẻ như là cái kinh tế nó cũng hơi buồn, cũng khá là ảm đạm đi. Tuy nhiên là những cái người kiếm tiền được thì vẫn cứ kiếm được tiền thôi, vẫn kiếm tiền rất là tốt. Mặc dù là cũng có khó khăn hơn một chút, kể cả bên Đông Hưng này cũng vậy. Mình cũng gặp gỡ nhiều người, những cái người làm ông chủ ấy, bởi vì mình làm truyền thông cho nên là cũng hay được tiếp xúc với những cái người làm chủ của những cửa hàng chẳng hạn, hay là của những công ty ấy. Đó, cho nên là mình cũng biết được rằng là họ cũng hay hay than thở rằng là bây giờ kinh tế khó khăn quá, làm ăn rất là khó khăn, cái kiểu như thế. Đây thì hôm nay mình có đi theo bạn Vương Khang và anh Bùi Hồ, là một khách hàng trong cái đợt dẫn đoàn này của Khang và của mình. Đấy thì em cũng muốn hỏi anh với cả Khang là, tại vì em thì với Khang là người ở đây ấy, thì đã đi lại nhiều giữa hai thành phố rồi, cho nên là cái điểm khác biệt ấy có lẽ bản thân sẽ không thấy còn nhiều nữa. Nhưng mà anh là một người mới đến đây lần đầu ấy, thì anh cảm thấy như nào với cái thành phố Đông Hưng và thành phố Móng Cái, thì có cái nhiều điểm tương đồng và khác biệt không? Thứ nhất là về cơ sở hạ tầng thì mình thấy là thành phố Đông Hưng nhà san sát với nhau nhiều hơn. Vâng. Có nghĩa là thậm chí là những ngôi nhà cao tầng á, thì ở thành phố Đông Hưng nó vẫn nhiều hơn so với ở bên thành phố Móng Cái của Việt Nam. Đấy.
Thì nói chung mật độ dân số đông hơn mà đất nước tỷ dân thì phải như vậy đúng không? Đất nước tỷ dân thì phải như vậy rồi. Trong khi đó Việt Nam mình chỉ có hơn 100 triệu dân thôi. Thì nhà cửa san sát nhau là một điều gì đó nó quá bình thường đối với một đất nước tỷ dân. Nhưng mà so với Việt Nam thì dân cư đông thì ở đây thì phải nhà cửa như vậy. Anh thấy con người ở bên Đông Hưng Trung Quốc này, thấy người ta có thân thiện, có vui vẻ không sau 2 ngày mình trải nghiệm ở đây? Thật ra thì đối với người Việt mình có một cái quan điểm là kỳ thị người Trung Quốc. Cái đó là có nghĩa là họ rất e dè, họ thậm chí là rất e dè những cái món hàng mà từ Trung Quốc mang về Việt Nam. Tuy nhiên mà khi mà cô bác anh chị mà sang đây thì mới cảm nhận được là hàng Trung Quốc, hàng nội địa vẫn rất tốt nha. Thậm chí là có những hàng đó họ có so sánh, họ nhập vào Mỹ, xuất khẩu sang mấy nước EU được hết mà. Nên thành thử là cái tâm lý của người Việt Nam mình là ngại hàng Trung Quốc, rồi thậm chí là rất là theo tour du lịch, rất là nhiều người Việt Nam họ không chọn tour du lịch Trung Quốc vì họ sợ đồ ăn. Thậm chí là có một thời gian là họ rất ngại đồ ăn của Trung Quốc. Rồi kiểu là trong cái tiềm thức họ lâu lắm mà đã ghét người Trung Quốc rồi. Nên thành nữ là, nhưng mà qua đây đi thì mới biết đồ Trung Quốc nó ngon cỡ nào. Nó vẫn xinh tươi bình thường, thậm chí là đồ tươi sống ở chợ hải sản của Trung Quốc là số 1 luôn rồi. Và đặc biệt là cái bia Ni Quang của Trung Quốc này cũng rất là ngon. Bia nào thì uống cũng say cả. Đấy là những cái tâm sự và những cái chia sẻ anh Bùi Hồ. Anh thì anh Bùi Hồ là một trong những khách hàng của mình và Khang trong cái chuyến du lịch đến khu vực Đông Hưng Trung Quốc này. Thì anh cũng vừa có một cái chuyến đi từ Mỹ này, sau đó là lên Cao Bằng để mà làm thiện nguyện theo một cái đoàn thiện nguyện của anh. Đấy thì là rất là may mắn là khi anh lại chọn em với cả Khang thì dẫn mọi người sang đây chơi. Em cũng cảm ơn anh rất nhiều. Đấy. Anh Bùi Hồ cũng là một người làm về YouTube và kênh cũng khá là lớn, tên là Bùi Hồ TV. Đấy. Anh là làm về chủ đề là liên quan đến cũng là đi khám phá anh nhỉ? Thiện nguyện du lịch, thiện nguyện du lịch. Nói chung là giống như là thập cẩm. Nồi giống như một nồi lẩu thập cẩm. Dạ. Cảm ơn kênh Vương Linh ạ, Vương Linh Vlog ạ. Kênh YouTube Vương Linh Vlog rất là nhiều. Cảm ơn em với lại Vương Khang đã đồng hành hỗ trợ với anh trong có một cái chuyến du lịch Trung Quốc ngắn ngày thôi nhưng mà nó đầy kỷ niệm và đầy hứng thú. Em cảm ơn anh. Cảm ơn anh. Vừa rồi thì Linh đã vừa quay cho mọi người xem cái sự giống và khác nhau giữa hai thành phố biên giới của Việt Nam và Trung Quốc. Cụ thể là thành phố Đông Hưng của Phòng Thành Quảng Tây và thành phố Móng Cái của Quảng Ninh Việt Nam. Có lẽ là mọi người đã nhận ra được những cái sự giống nhau và khác nhau qua cái video vừa rồi. Nếu mà thấy hay thì cũng rất là mong nhận được sự ủng hộ của mọi người đến với cái video của mình qua một cái lượt like, lượt bình luận hay là một cái lượt đăng ký kênh. Linh sẽ còn tiếp tục đi vào trong Trung Quốc để quay thêm những cái tập tiếp theo. Bây giờ thì nắng quá rồi cho nên là Linh cũng xin phép là tạm dừng cái video này tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại.